Xin chào, buổi tối ngày 21 tháng 11 năm 2018. Chào mừng các cậu đến với Forelsket, BTS Radio. Chúc các cậu sẽ có một buổi tối tốt lành với Forelsket và một giấc ngủ thật sâu khi đêm đen ùa về. Một câu chuyện về giọt nước và đại dương. Chuyện kể rằng thật lâu trước đây, có thể 10 năm trước, 100 năm trước, một thiên niên kỷ trước, đã có một đại dương rộng lớn tồn tại bên kia bờ vực của sự sống. Đại dương xinh đẹp, trong trẻo và hùng vĩ như một kiệt tác của thiên nhiên. Bên trong đại dương, nhịp sống ổn ả và náo loạn vẫn không lúc nào ngơi nghỉ. Mỗi cá thể, mỗi sinh vật, hay cả mỗi giọt nước đều luôn phải không ngừng chạy đua để tìm lấy chỗ đứng cho riêng mình. Có những giọt nước đều hòa sâu vào dưới đáy đại dương sâu thẳm, mặn chát và huyền bí. Cũng có những giọt nước trong vắt và mạnh mẽ, vươn mình làm những con sóng nhấp nhô, cuốn chiều gió theo nhịp bất tận của thời gian. Và cũng trong số tí tỉ giọt nước đó, có một giọt nước bởi mãi vẫn không biết mình thuộc về đâu. Và cứ như thế, giọt nước bé bỏng đó quyết tâm ra đi tìm lấy cuộc đời mình. Chuyến hành trình bắt đầu. Giọt nước vươn mình lên cao giữa hàng triệu giọt nước khác đang cuộn trào dữ dội. Hỏi: "Này, mình có thể tham gia được không? Mình muốn làm sóng. Điều này thật tuyệt." Con sóng nhìn lại cậu và đáp: "Cậu có đủ mạnh mẽ để chạy cùng bọn mình từ ngày sang đêm không? Cậu có đủ kiên định để đối chọi với những ngày nắng gắt và có thể bốc hơi bất cứ lúc nào không?" Cậu xem này, ở đây ai cũng toàn là những người giỏi cả. Cậu vốn sống trong yên ả đã lâu, bước đến đây sẽ không theo kịp nhịp làm việc của bọn mình. Chi bằng hãy dành thêm thời gian tôi luyện chính mình. Thôi, mình lại đi tiếp đây. Và cứ thế lúc nào không hay, sóng vỗ vào bờ, giọt nước không từ bỏ, vẫn tiếp tục bơi và bơi, đem thân mình lặn xuống thật sâu nơi đại dương đen kịt. Ở đó, có những giọt nước mặn chát và u tối, có thể xấu tính lại vừa gắt gỏng. Vừa thấy cậu, nơi sâu hoắm ấy liền văng vẳng tiếng nhốn nháo: "Này, xem tên đó kìa, chắc lại là tên vô tích sự nào đó muốn đến làm thân với chúng ta thôi." "Chứ gì nữa, vô vị như thế ai mà muốn kết thân cùng, chẳng hiểu sao lại dám đến đây kết thân cùng chúng ta. Nghe nói tên nó bẩn tính lắm, ừ, lại còn vô dụng nữa. Trong khi ai cũng có được chỗ đứng, hắn vẫn cứ bất định như thế đấy. Chẳng hiểu sao, đúng là đồ ngốc." Vẫn chưa chạm tới đích, giọt nước quay đầu rời đi. Thật chẳng dễ dàng gì để biết mình là ai và mình đến ở đâu. Giọt nước cứ thế thả mình trôi mãi, trôi mãi. Thế rồi bất ngờ lọt thỏm vào giữa dòng hải lưu. Dòng hải lưu mạnh mẽ và nhanh gấp. Nơi đây chỉ có những giọt nước ưu tú nhất mới có thể tồn tại. Nhìn xung quanh rồi nhìn lại chính mình, giọt nước bé bỏng dầu dĩ muốn rời đi. Ngay lúc đó, bên cạnh liền văng vẳng giọng nói của một bác rùa biển già: "Nhóc con, cháu đến đây chơi à? Lâu rồi mới thấy có giọt nước nào vào dòng hải lưu như cháu." "Cháu chỉ là bị lạc thôi ạ. Cháu rời khỏi đây ngay đây ạ." "Này khoan đã, tuổi trẻ sao cứ dầu dĩ quá, có chuyện gì sao?" Bác rùa ân cần hỏi. "Vâng, chỉ là cháu không biết mình là ai." Giọt nước buồn bã đáp: "Cháu không phải con sóng nhấp nhô, cũng không thể nào hòa vào đại dương sâu thẳm, không có năng lực và ôm ấp quá nhiều mặc cảm, tổn thương, lúc nào cũng tranh vênh và cũng chẳng biết nơi mình phải thuộc về." "Ồ thế à?" "Vâng ạ, cháu cứ lo lắng rằng cháu là ai, những phiền muộn về tương lai kéo cháu lại với bất ổn. Nhưng nhìn lại xem, cháu chẳng mất mát gì cả, vì cháu là đại dương." Bác rùa ổn tồn đáp. "Đại dương sao ạ?" "Ừ, chúng ta sống giữa đại dương, trong tim cháu và bác đều có một đại dương cho riêng mình. Có thể cháu không hòa nhập nổi với bọn đen xì dưới đáy biển, cũng không chạy nổi cùng sóng biển nhấp nhô, cũng không tài trí như dòng hải lưu nhanh gấp. Nhưng cháu là cháu,
chẳng phải sao đứa trẻ đặc biệt. Những biến cố va vấp, những mông lung trong cuộc đời cháu luôn có ý nghĩa nhất định và luôn giúp cháu có thể sống một cuộc đời của riêng mình, vì cháu là duy nhất. Ngoài kia, ở đây hay bất cứ đâu đều có tí tỉ những giọt nước, nhưng sẽ không ai có hình hài giống cháu, trái tim như cháu, nhóc con ạ. Đừng lo lắng về việc cháu là ai, cháu chính là cháu. Có thể bé nhỏ như giọt nước cũng có thể rộng lớn như đại dương, bất cứ vị trí nào cháu muốn. Cháu hiểu rồi, cháu cảm ơn bác ạ. Giọt nước cảm động đáp. Ừ, thế thôi cháu lại về nhà đi, kiểu đêm lại muộn. Và bác rùa cứ thế bơi theo dòng hải lưu, giọt nước lại hòa vào đại dương. Nhưng cậu không buồn nữa, vì chính cậu cũng chẳng phải đang là một đại dương hay sao? Mình biết, cuộc sống này chẳng hề dễ dàng với cậu. Cậu cũng vì thế mà dễ dàng với chính mình. Cậu có thể nhớ giọt nước bé nhỏ kia, vẫn đang vẫy vùng trong lo sợ và tìm kiếm chỗ đứng cho chính mình. Cậu có thể đang giấu dĩ vì tại sao không thể mạnh mẽ, tài giỏi như con sóng nhấp nhô, sẵn sàng lăn xả và chịu bao nhiêu đau khổ. Cũng bất lực vì mình không thể giống như dòng hải lưu ưu tú, không thể trở thành một con người ưu tú và an nhiên tỏa sáng. Cũng lại chịu rất nhiều tổn thương, đả kích từ bọn đen kịt dưới đáy biển kia mà chính cậu cũng không biết phải làm gì. Thì không sao cả, hãy nhớ rằng cậu là cậu, bất luận thế nào vẫn luôn luôn xinh đẹp và có giá trị to lớn vô cùng. Cậu là cuộc sống, là linh khí, là vũ trụ của riêng cậu, hãy nhớ nhé. Mỗi người tồn tại trên đời này đều được định sẵn một chỗ đứng. Có thể chúng ta luôn so đo rằng ai cao ai thấp, nhưng điều quan trọng là chúng ta tỏa sáng như thế nào, dù bản thân đứng ở bất cứ đâu. Việc ý thức được cái tôi cá nhân và hiểu được chính mình sẽ giúp ích cậu rất nhiều trong việc vượt qua những vấp pháp trong cuộc sống. Hãy can đảm theo đuổi vận mệnh của riêng mình. Cuộc sống luôn phóng khoáng với những ai dám làm điều đó. Mình hiểu, trong suốt chừng ấy năm cậu đã chịu không ít tổn thương. Nhưng không sao cả đâu, vì cậu vẫn ở đây nghe những giọng này cơ mà. Và vì thế nên mình lại muốn nói rằng vẫn còn rất nhiều người yêu thương cậu. Vì cậu, vì chính cậu, không phải vì cậu tỏa sáng. Dù có là thứ ánh sáng bị lu mờ sau áng mây đen vẫn không thể nào phủ nhận lại chính con người cậu. Nốt nhạc của cuộc đời cậu có thể trầm, có thể bổng, tùy theo cách cậu điểm tô. Nhưng đó vẫn là bản hùng ca hùng vĩ. Chỉ cần cậu biết hy vọng, biết ước mơ và hiểu rằng cả đại dương, vũ trụ, sự sống đều xoay vần trong trái tim cậu. Này, cậu thực sự rất đặc biệt và rất đáng yêu. Vì vậy hãy sống thật tốt nhé. Thế gian thì hỗn loạn, thiên hạ thì hiếu kỳ, còn mình thì yêu cậu. Tạm biệt. No more, no more, baby, no more.
그래도 좋지 난 볼 수 있을 거야 오늘도 다시 노래하지